Sau một tháng thực tập tại đất xanh miền Bắc, team marketing đã học được gì? Hãy theo chân mình ngoảnh nhanh một vòng nhé! Chào các bạn, mình có một câu hỏi để phỏng vấn các bạn. Các bạn có thể giới thiệu một chút về bản thân mình được không? Mình là Khuê. Còn mình là Chi, chúng mình đang thực tập trong phòng marketing Tại đất xanh Hải Phòng. Mình có một câu hỏi cho các bạn. Các bạn học được gì sau một tháng thực tập tại đất xanh Hải Phòng? Ngày nào cũng được học kênh mới, thỏa sức sáng tạo, học được những cách viết content thu hút và hiểu hơn về khách hàng trong lĩnh vực bất động sản. Ban đầu thì mình thấy hơi bỡ ngỡ, nhưng mà sau một tuần thì mình đã quen việc. Và hiện nay thì mình đã thực tập tại văn phòng được 1 tháng. Và mình thấy mình học được rất nhiều các kỹ năng, và đặc biệt là kỹ năng làm việc nhóm. Bạn đã học được những gì? Mình thì hiểu rõ hơn về quy trình truyền thông của một công ty lớn và cách làm việc chuyên nghiệp. Mình thì mình biết thiết kế banner và poster sao cho bắt mắt và đúng thông điệp của dự án. Còn bạn thì sao? Đất xanh Hải Phòng sẵn sàng chào đón bạn! Thông tin chi tiết liên hệ Đất xanh miền Bắc